Đến với channel của mình là tên là test game. Hôm nay mình sẽ test tựa game có tên là My Earth Hunter Challenge hay còn gọi là challenge. Học bài gì vậy? Ok, không nói nhiều nữa, bắt đầu thế nào. Mình thì mới trở lại được có khoảng nếu các bạn biết tải game này thì ok, còn nếu các bạn chưa biết tải thì cứ nên comment ở dưới cho mình biết. Mình sẽ chỉ làm clip hướng dẫn chỉ các bạn cách tải. Mình sẽ cho các bạn xem qua một đội hình bed của mình nha. Thì cũng hơi gà nên các bạn thông cảm chứ. Có gì? Lý do cái gì? Lý tổng đó. Lý luận. Ngoài đi làm cái nữa. Cái chiến lên này. Mình sẽ đăng nó. Ok. Chúng ta sẽ xem sâu qua đây này. Đây các bạn xem này. Rất là gà. Đây nha. Để mình vô mình kiếm một con bé cho mình lên các như con này nè. Ok. Mình sẽ tiến qua Element. Cũng muốn tiến qua các bạn. Thì cũng có nha. Ý da. Con này phải 20 cũng được tiến rồi. Đủ cấp nhưng mà chưa đủ tình yêu. Mình sẽ làm cho nó đủ luôn. Mình sẽ quét để mình có thể thu thập ba cái này. Nè các bạn, cái bông vàng này, bông đỏ, bông xanh mình có thể đổi ra để mình quét xong rồi mình sẽ chỉ cho các bạn đổi. Cho mình nha. Mình ra mấy cung như này có con bé đâu không? Đây rất là hiếm. 2 con luôn các bạn. Nếu mà bắt được mình sẽ vô mình bắt con này. Ok. Ngày mai mình sẽ làm clip mình nhập thẻ. Yeah. Các bạn xem này. Rất là tuyệt vời. Mình sẽ ghi dấu BK nha. Mới mình thì cũng có hơi chậm một chút.
ấy da, sao lại con này? Mình sẽ test từ cái chiêu nha. Một đòn thôi là mấy chết rồi. Mình là biến quá các bạn, sorry nha. Mình sẽ cố nâng cấp. Quên, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đổi cái bông hồng. Đây nè các bạn, mình được một bông vàng nè, mình đổi Học đi. chờ mình nữa. Học đi chờ. Cái thẻ này đi. Đang nước cái bụng. ok. Cái này á, thì nó nói với mình lập đầu mình sẽ được con Gigadot này nè. Bây giờ mình phải nộp khoảng 880 kim cương sao? Mình sẽ tiếp tục nâng con Lizardon này lên. Nó phải tốn cái chuông nữa nha. Mình thì rất là mệt. Phải nhờ mà mình phải đủ viết 3 là mình có chức nhân 10, mình có thể nhân 10 lên rất là nhanh. Ok, sắp rồi các bạn. Nếu các bạn muốn tải thì hãy comment bên dưới cho mình. Lại được khoai vàng. Rồi. Thiếu 3 cái. Cái cuối. Hy vọng. Ây da. Mình sẽ tốn 50 kim cương này. Ây da, còn cái cuối mà không được cũng sợ. Rồi. Tại sao cái lúc này nó lại hết năng lượng chứ? Về cơ cho. Nó nghe về nó lên thẳng rồi. Cầm cái kim ra hồng nữa rồi. Bây giờ cô này thì mình sẽ không thể qua được rồi các bạn. Bây giờ thì này hết năng lượng rồi rồi. Đúng rồi, mình quên nữa chứ. Ở đây nè. Ai da, rất là nhiều nhiều. Ai da, cái này mình phải bỏ kim cương ra reset rồi. Mình không nở lúc nào đâu nữa. Ok, mình sẽ làm sao này.
cái phiên bản này thì nó có rất nhiều cái dạng chiếc bóng da các bạn. Ok, mình đã xong rồi. Mình sẽ kết thúc video tại đây.